dần ghé qua thăm miền ước mơ. Hà Tiên mến yêu đẹp như xứ thơ, xa cách tôi còn nhớ, nhớ khi muôn đời nước trời biển mơ, xanh xanh màu ánh mắt em gái chiều năm xưa, như vẫn vương ai trên bến còn xa vắng, năm tháng còn ngân ngờ. Hà Tiên ơi, đây miền xinh tươi như hoa gấm trong đời. Hà Tiên ơi, đây những bông dừa xanh ngát biển khơi. Tôi qua lăng Mạc Cửu nằm trên con voi phục, tôi vô thăm Thạch Đồng trời bát ngát mênh mông, nghe chuông ngân chiều vắng, nghe tiếng nói cô liêu sao xuyên tâm tư người ghé thăm Hà Tiên. Giây phút đẹp còn lại kỷ niệm khó phai trên bờ mắt ai. Hà Tiên đã ghi vào tâm trí tôi, ôi luyến lưu là mây, nhớ thương vơi đầy nhắn về Hà Tiên, quê hương hùng vĩ hiên ngang ngẩn mặt chúng dương đây bên Tô Châu. Xuống này chỉ có cái miệng xe vô, hiểu quá vô cái được cái ngày mùa mưa đó, miệng cũng bỏ nước xuống đó, mình tưởng tượng y gan còn phun nước, còn đứng xuống tay nhìn mới thấy, cũng như cái tượng đá này tượng trưng là trái khổ qua, trái khổ qua mình đâu vừa gọi trái khổ qua, những người có khổ á đứng nhìn cho qua cái khổ nghe, đó, này cuốn xe xuống đó, cái xe ngựa trên đó, đó lá hơn ra đó. Vô trong cái hang bên kia đó là hồi xưa đó căn cứ của các bạn ở là cái hang chiều là 300 thước. Mình đi mình nói mới đi. Hà Tiên ơi, đây miền xinh tươi hoa cắm trong đời. Hà Tiên ơi, đây những bông dừa xanh ngát biển. Đây trên con đá thiên nhiên giờ thật xa quá cho mong nhìn coi đồng trời bát ngát mênh mông, nghe chuông ngân chiều vắng, nghe tiếng nói cô liêu sao xuyên tâm tư người khẽ thầm. Giây phút đẹp núi này kêu núi gì em? Dạ núi Mò Sò. Mò Sò trên bờ mắt ai núi đá cắn. Nhớ thương vơi đầy nhắn về Hà Tiên, quê hương hùng vĩ hiên ngang ngẩn mặt chúng dương đây bên Tô Châu khôn xanh mùa đông. Tôi nhớ về Hà Tiên, đây bên Tô Châu khôn xanh mùa đông. Nó hơi có hơi nước xíu mình xong quần lên nước hơi ướt nhỏ xíu á. Đây là không ngại nên không mưa. Gặp đầu xã ở đây luôn hả? Dạ. Lâu lâu.
em đã giọng xa là xa xôi. Cái này. Ừ. Cái đó là nói gì? Cái gì? Nhìn thấy cũng như cái miệng được không? Hai bên là phần má nè, cái trắng như này. Đó là thiên nhiên đá nó nổi ra, nhìn là giống là 7-80% rồi. Hai con mắt, con mũi, có miệng. Ngập ngừng em đón tôi, ngày ngùng tia nắng chưa chim khuất sau chân đồi. Đừng nhìn nhau quá lâu. Cô nhìn bàn tay của Hoặc Bà bên đây nè cô. Bàn tay Hoặc Bà như y ăn trong tay nữ luôn. Từ dưới cầm tay đó xuống là ở dưới là bự gai bàn tay bớt măng vậy đó. Đó tượng như Phật Bà, Quan Thánh Bồ Tát, thiên nhiên đó nó ra. Hóa núi có một đá kêu gọi chung đá. Không, hết núi có một đá kêu. À, chỉ có một cục mỡ, cái đó mỡ, một cái chuông cái mỡ. Đó có thể hay gì đó. Cái nào mỡ? Từ từ quay. Ta đá này nghe, không lên chút. Để đi con, đi kéo đi con, đi kéo đi. Đi tôi chắc là cho anh gọn là đồng đi. Nên không có cái này là mình sẽ đi. Có mờ bật chân lên, nó bật chân lên lớn như là cái thiền không đáy. Cũng như mà mình có con nói kia người làm có đặt thiền không đó. Để lúc mình đây được đi. Nhờ giác ngộ được đó. Bán nhà là khi mình đã giác ngộ được. Nhờ giác ngộ cũng là được. Còn nó vô mình nhìn vô đó. Cũng như nó có hai bức tượng được thiên nhiên đánh ra đó. Tự nhiên thầy là con lập con thờ để cúng kiến lên thiên nhiên. Nắm tay quay lên đi gian chắc hồi luôn nước mưa đây là trong hang động của Hà Tiên kêu là núi Mò Xoa núi Mò Xoa núi Mò Xoa núi Cam Kết.
cũng ok. Chèn tay rửa chân rồi đi. Có hàng động đẹp quá, độc đáo lắm. Chiều dừng chân ghé qua thâm niên ước mơ Hà Tiên mến yêu đẹp như giữ thơ xa cách tôi còn nhớ nhớ khi muôn đời nước trời biển mơ xanh xanh màu ánh mắt em gái chiều năm xưa như vẫn vương ai trên bến còn xa vắng năm tháng còn ngân ngờ Hà Tiên ơi đây miền xinh tươi như hoa gấm trong đời Hà Tiên ơi đây những bông dừa xanh ngát biển cứ nằm trên con voi phục từ phố thâm thạch đồng trời bát ngát mênh mông nghe chuông ngân chiều vắng nghe tiếng nói cô liêu sao xuyên tâm tư người ghé thăm Hà Tiên giây phút đẹp còn lại kỷ niệm khó phai trên bờ mắt ai Hà Tiên đã ghi vào tâm trí tôi ôi luyến lưu là mây nhớ thương vơi đầy nhân về Hà Tiên quê hương hùng vĩ hiên ngang ngẩn mặt trung dương đây bên Tô Châu khôn xanh miền lưu luyến tôi nhớ về Hà Tiên Thank you.
tôi nhớ về Hà Tiên. Đây bên Tô Châu khôn xanh mịn lưu luyến, tôi nhớ về Hà Tiên. Đây bên Tô Châu khôn xanh mịn lưu luyến, tôi nhớ. Một chiều dừng chân ghé qua thăm miền ước mơ, Hà Tiên mến yêu đẹp như giấc thơ, xa cách tôi còn nhớ, nhớ khi muôn đời nước trời biển mơ xanh xanh màu ánh. Nằm trên con voi phụng, tôi phu thông thành động, trời ban ngát mênh mông, nghe chuông ngân chiều vang như tiếng nói cô miên, sao duyên tâm tư người ghé thăm Hà Tiên. Giây phút đẹp còn lại kỷ niệm khó phai trên bờ mắt. Trời bạc ngát mênh mông, nghe chuông ngân chiều vang như tiếng nói cô miên, sao duyên tâm tư người ghé thăm Hà Tiên. Giây phút đẹp còn lại kỷ niệm khó phai trên bờ. Tôi
xa bờ nơ mất kỷ niệm với bao nỗi niềm năm tháng buồn hiu hắt chờ mong Hà Tiên vẫn đẹp yêu dấu bên lòng phù dung từ mùa mưa năm ngoái đến năm nay đã nở đóa hoa hồng. Em vẫn giữ nét ngây thơ của một gái chưa nghe chồng. Một ngày xuân quang đàn tôi đang thần thờ anh ơi, anh có yêu quá đừng phụ phàng qua khi thương nga tàn nghĩ thơ. Đêm hôm ấy khi trăng ngà nghiêng bóng, anh ra nơi bên vắng đời chờ em. Lễ chia ly tràn ngập cả đôi tim,
dòng sông rồng còn dương niềm cách chia tay nhau trăng mờ soi bên lạnh lệ chia ly thấm đượm manh sang hồng em bảo em không thể xa anh để cất bước theo chồng em làm sao quên được người mà em đã gửi trọn tâm hồn trinh nữ trăng trong thế mà hôm nay em đành bỏ bớt nghe cũ làng xưa bỏ chiếc thuyền nan lát loài vô chủ đang đinh đinh trên mặt nước sông dài ngoài hàng ba xác pháo đỏ đầy sân tôi vội vã tìm đến góc phù dung thì hoa lá úa sầu vì mưa nắng hỡi ơi tình tôi với cô em hàng xóm mà như cánh phù dung sớm nở tối tàn kể từ dạo mỗi khi đi ngang qua giường nhà ai thấy mây đoán phù dung tôi thêm chua xót ngắm mùi bởi buổi xuân thời đã lỡ mộng yêu đương bóng ngã tôi
nghe trái tim sâu. Anh ơi biển Hà Tiên còn vương mùi gió mặn, sao phút chia ly chẳng đặng bùi lời đoan thề giữa đêm rằm trên mỏm núi Tô Châu. Đó rồi cánh bướm quốc vàng giữa đêm thâu, em tưởng như dương một mối tình đầu, còn dương trên con thuyền diễn phù dung từ đã vang lên những tiếng chuông buồn. Bình định Hà Tiên cách mấy dặm trường, xóm lưới mây giăng thuyền biển đổ, dường tiêu gió thổi lá sơ rơ. Dầu muôn dặm quang sang, dầu núi non cách trở, nhưng anh không để cho kẻ chung tình phải mỏi giá hoài mơ. Hỡi ơi, qua lưu động khẩu ứng trường tài, thủy đáo nhân gian định bất hồi, qua thơm cửa đóng còn thơm mãi. Nước chảy dòng rầu luôn chảy xuôi, con thuyền lướt sóng ra khơi, chia tay chỉ có mấy lời hàn huyên. Ngày anh trở lại Hà Tiên thì cô gái nọ lỡ duyên lâu rồi. Gia biệt Hà Tiên xa em, lòng sao buồn buồn, đời gối mỏi buồn ba tha phương, nhớ hoài người thương. Thuyền xa bến ôm ấp kỷ niệm với bao nỗi niềm, năm tháng buồn điêu hắt chờ mong Hà Tiên.
một cô gái quê vùng nước mặn, em yêu anh là một nho sinh còn lẫn đẫn bước phong trần. Đêm ấy anh giả từ em với giọng nói ngập ngừng, dải núi quanh sơn tuy dịu dời nhưng nào ngăn được mối tình chung. Thuyền nhổ neo em còn mãi đứng trong, cho đến khi đôi mi mờ quen ngấn đời. Anh tà dương khuất dần trên mặt biển, chùa phù dung đã điểm tiếng chuông buồn. Cô suốt đêm tàn dưới ngọn đèn xanh. Anh ơi sao anh không để cho em được vui vẻ hồn nhiên với tuổi ngây thơ vô tư lời, và tâm hồn của nàng thôn nữ được bình yên như mặt nước đông. Bãi vắng đêm nay nhìn lá rụng, thẫn thờ nghe tiếng nhạn kêu sương. Ba thu dài đăng đẳng anh xuôi thuyền trở lại cố hương. Đến nay bên đông hồ đã bao phủ dưới màn sương, núi Tô Châu mây bần cây ngàn thái lạc. Biển Hà Tiên sóng êm gió lặng, sao cánh buồm xưa vẫn chẳng quay về. Đêm nay nơi sơn tử phù dung, thấp thoáng có bóng nàng thôn nữ đang mang một mối tuyệt tình, dòng hướng Phật đài để lắng tiếng chuông ngân. Chim khuất sau chân đồi từng nhìn nhau quá lâu, giờ rồi thương mến nhau chỉ cần quen biết thôi, tình trở nên tim sâu. Dù xa em cách biệt ngàn trùng, vẫn còn lại một niềm nhớ Hà Tiên. Ngàn trùng vẫn còn lại một niềm nhớ Hà Tiên. Thank you.
Được không? Dạ đẹp lắm. Được. Thích luôn. Được. Dạ thật ra đi sơ sư đi sơ. Nam Mô Di Đà Phật, con năm nay là 61 tuổi. Pháp danh là Duy Thức. Tôi ở Hà Tiên này, trước tôi ở nước Cấm Sa này, mới qua thời giới Hà Tiên là 3 tháng. Dạ, ở đây trụ xứ tu hoài mãi mãi luôn. Không có những đi được bình an, thường lộ, mọi công việc đều êm đẹp hết, tốt lành. Có nhân viên đến thăm chúng tôi là tạm biệt. Goodbye. Nhau chỉ cần quen biết thôi, tình trở nên thiệt sâu. Dù xa em cách biệt ngàn trôi, vẫn còn lại một niềm nhớ Hà Tiên. Dù xa em cái này ba là cũng ba luôn, cách biệt ngàn trôi, vẫn còn lại một niềm nhớ Hà Tiên. Cái cục quậy cũng có 28